Vâng, là vợ cánh xuống sân bay Cần Thơ. Bây giờ là 4 giờ chiều với nhiệt độ bên ngoài 30 độ C. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ, cái dây an toàn được cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cái dây an toàn đã tắt. Khi mà ngăn hành lý, quý khách lưu ý tránh đường rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Martin và phi hành đoàn xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hãng hàng không quốc gia Việt Nam và ước mong sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen, we have now arrived at Cần Thơ Airport. It is now 4 p.m. The outside temperature 30 degrees centigrade. Please remain seated with your seatbelt fastened, and should the crew please come to complete stop, the fasten seatbelt signs be turned off. When opening the overhead lockers, please be careful to ensure the contents do not fall out. We hope you enjoy your flight. Thus, on behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Martin, not crew member, would like to say goodbye to you. We look forward to meeting you again soon. Thank you.